câu nó hao ấp pi á. Hello. Ăn nuôi trai. Đây sẽ ba bó để cả cặp ăn lợn cặp ăn lúa hay cặp ăn đi nhưng mà thì ăn hay tim mà bò làm bầu ba bầu thọt này phù mùi
thọt mà flatเอาไปเลยสิเดี๋ยวให้เลยông đụng câu nè nó không ai mua ba dùm hối xuống nhé đó anh ấy ba dùm hối nữa nè cột như thế đập cái dân băng đây hay có món đọp khê lấy so bẻng khê ngày nắng à
nơi tầm tranh thơ cá Tạo